daydreaming in the cul-de-sac, leaned back in a leather-clad seat, pack of spirits in your Prada bag. Suburban summer 17 was a roller coaster ride, a manic pixie dream girl right beside me, and she said she liked me. Hello mọi người, cũng đã hơn nửa năm rồi mình chưa quay vlog mới, cho nên thay vì ghi phụ đề giống như những vlog khác, vlog này mình sẽ voice over nhiều hơn. Sau một năm chờ đợi ở Úc, mình đã quay trở về thành phố Hồ Chí Minh và hiện đang là sinh viên năm cuối tại RMIT Việt Nam. Cho nên là mình cũng phải dành nhiều thời gian hơn để suy nghĩ, chuẩn bị cho những cái dự định trong tương lai sắp tới. Vlog được quay từ đầu tháng 7 khi mà mình có chuyến du lịch tới Singapore cùng với anh chị họ. Hope you guys enjoy it. Thank you so much. Sau khoảng gần 1 tiếng rưỡi bao gồm thủ tục check-in và xếp hàng làm thủ tục hải quan xuất cảnh thì mình đã ra đến phòng chờ sân bay. Thật sự là mình rất mệt mỏi với việc phải xếp hàng xuất và nhập cảnh ở sân bay Tân Sơn Nhất. Đó, trước khi mà mình từ Úc về thì cũng mất hơn 1 tiếng đồng hồ chỉ để xếp hàng nhập cảnh thôi. Cho nên là mình rất mong trong tương lai cái việc này nó sẽ được cải thiện. Vẫn rất là ấn tượng với sân bay Changi nhé. Vừa to, vừa đẹp, vừa sạch. Xứng đáng là sân bay top 1 thế giới đó mọi người ạ. Lần này thì mình đi cái line tàu chủ yếu là chạy trên mặt đất, nên là có cơ hội để ngắm nhìn Singapore nhiều hơn. Và rất choáng ngợp bởi mật độ xây dựng chung cư ở đây. Mình nghĩ là nó còn cao hơn so với Hà Nội rất nhiều. Cũng đúng thôi, vì diện tích của Singapore rất là nhỏ. Tiện đường bọn mình có ghé qua quán cháo ếch nổi tiếng này để ăn trưa luôn. Mình rate tầm 6,5/10 thôi, vì giá thì hơi mắc và đồ ăn thì lên rất là lâu, hơn nửa tiếng đồng hồ lận. Hương vị không đủ wow với mình. 2 năm trước khi mà du lịch tới Singapore, gia đình mình không tới Sentosa vì ở đây có những trò chơi mà ba mẹ mình không hứng thú cho lắm. Nên là đợt này tụi mình qua đảo Sentosa và sẽ tham gia vào một hoạt động siêu thú vị. Đó chính là trở thành một nhân vật trong Harry Potter. Of magic. During your time here, you'll explore some of the most mysterious corners of the wizarding world in a new and exciting way. This interactive art experience brings to life the magic of Harry Potter and Fantastic Beasts films. Each room is a unique and magical interpretation of familiar places, like the Room of Requirement, the Hall of Prophecy, or even Newt's Menagerie. Welcome to the night bus, emergency transport for the stranded witch or wizard. Take her away, yeah? Move on. Location, the Chamber of Secrets. Legend says it is created by one of the school's founder, Salazar Slytherin himself. Now before all of you enter the Chamber of Secrets,
I would like to ask you one very important question. Are you all brave enough to enter the Chamber of Secrets? Yes. I'm not very convinced. Let's try that one more time. Are you all brave enough to enter the Chamber of Secrets? Yes. Very well. On the count of 3, point your wands towards the chamber door. 1, 2, 3. Chamber of Secrets has been opened. Enemies of the air, beware. It's written in blood. Alright, Magical Explorers, the Chamber of Secrets has been opened. Please buy your step while you enter. Theo dự định ban đầu thì tụi mình sẽ nán lại tới tối để coi pháo hoa, vì sắp tới là kỷ niệm 60 năm thành lập Singapore, nên là mỗi tối thứ bảy sẽ có pháo hoa ở một số địa điểm kiểu giống rehearsal á. Nhưng mà lúc chuẩn bị tới cái chỗ để coi pháo hoa á, thì chị họ của mình bất ngờ bị đau đầu, nên là bọn mình không thể tiếp tục đi được nữa và bắt thẳng taxi về khách sạn luôn. Mukbang. Không phải mình ăn hết chỗ này đâu mà, nhưng mà đấy siêu nhiều. Sáng nay thì bọn mình sẽ ăn kaya toast, một trong những cái món ăn sáng signature ở Sing. Đầu tiên là cho xì dầu vô trứng lòng đào rồi ngoáy đều lên. Sau đó thì sẽ lấy bánh sandwich đã được nướng, bên trong có bơ lạnh và mứt kaya chấm vô cái hỗn hợp đó. Must try nha mọi người, vị siêu ngon luôn ấy, kiểu nó rất là lạ. Giá cũng khá là rẻ, 6 đô ba cho một suất gồm 4 cái kaya toast và một cốc trà sữa nóng. Cuối cùng thì mình đã được chụp ảnh với biểu tượng của Singapore. 2 năm trước khi mà tới đây thì chú sư tử ấy đang được bảo trì nên là mình không có cơ hội được chụp ảnh cùng. Nhưng mà trời ơi, siêu đông nha mọi người, rất đông người ở đây. Một điều hay nữa mình thích ở Singapore đó chính là xe buýt công cộng ở đây có 2 tầng, cho nên là mình có thể ngồi trên tầng 2 và ngắm cảnh thành phố luôn nha. Hiện là mình đã vào cái ASEAN nhưng mà mình đã thông báo là vé trong hôm nay đã sold out rồi. Cho nên là bây giờ không là mình luôn ý. Cái khu Garden by the Bay này thì có 2 cái nhà kính mà mình đã đi rồi, nên là lần này mình không vô nữa, nên là mình cứ đi dạo quanh thôi. Tối nay thì bọn mình sẽ ăn ở Hawker Chan, một trong những cái hawker nổi tiếng nhất Singapore và cũng là hawker đầu tiên trên thế giới có sao Michelin nha. Mình đánh giá tầm 9 trên 10, giá khá là rẻ này, tầm 8 đến 9 đô cho một món. Vị cũng ok và trộm vía là mình không phải xếp hàng quá lâu, chỉ mất khoảng tầm 10 phút thôi. Grab your cameras and enjoy the show.
nay thì mình cũng ăn toast, nhưng mà khác với cái loại signature hôm qua thì cái này có ruốc ở trên bề mặt, cũng khá là ngon. Nói chung là hợp với những bạn mà không ăn được bơ lạc. Sau đấy thì tụi mình có qua Chimes. ở đây giống như là nhà thờ ấy. Hôm mình tới thì người ta có tổ chức một cái đám cưới, nhưng mà mình không quay được. Ra đến sân bay thì cũng là trưa rồi, cho nên là tụi mình vô food court để ăn luôn. Khá là rẻ, 10 đô 8 cho nguyên một phần ăn này. Có một điều hay ở Singapore đó chính là kể cả cái trung tâm thương mại đấy có sang chảnh đến mấy ấy, thì cũng sẽ có chỗ food court với cái giá rất là phải chăng và rất nhiều đồ ăn ngon. Trước khi qua Terminal 4 để làm thủ tục check-in thì mình có qua Mr. Coconut. Cái quán này siêu hot và mọi người đều recommend là nên thử khi mà tới Singapore. Và mình và anh mình đã phải xếp hàng mình nghĩ là gần 45 phút để mua luôn á. Đánh giá thì cũng khá là ok, nên thử nha. Vlog tới đây là kết thúc rồi. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã xem tới cận cuối nha. Trong tương lai thì mình sẽ cố gắng quay nhiều vlog hơn nữa. Bye bye.